chào quý vị và bà con. Chào mừng bà con đã đến với kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bà con thân mến, ngành chăn nuôi gà đẻ trứng đã và đang trở thành xu thế thịnh hành đối với nhà nông. Chăn nuôi gà đẻ trứng hiệu quả là khi gà đẻ đều, sản lượng trứng cao, chất lượng trứng tốt, vỏ chắc, bóng đẹp, độ đồng đều cao. Về cấu tạo của vỏ trứng thì một quả trứng bình thường vỏ sẽ có hai lớp, đó là lớp vỏ cứng bên ngoài và lớp màng lụa mềm phía dưới của vỏ cứng. Những quả trứng đẻ ra chỉ có lớp vỏ lụa mềm bọc bên ngoài mà không có lớp vỏ cứng thì sẽ được gọi là trứng non. Trong kỳ phát sóng ngày hôm nay, Dr. Vet sẽ cùng bà con chăn nuôi tìm hiểu về hiện tượng gà đẻ trứng non và cách khắc phục hiện tượng này. Mời bà con cùng theo dõi. Về nguyên nhân gây ra hiện tượng gà đẻ trứng non, có một số nguyên nhân quan trọng gây ra hiện tượng gà đẻ trứng non mà bà con hay mắc phải như sau. Thứ nhất, do chế độ dinh dưỡng của gà bị mất cân đối, gà không được thường xuyên bổ sung chất khoáng và vitamin, dẫn đến gà bị thiếu hụt các dưỡng chất cần thiết như canxi, phosphor, vitamin A, D, E nên không đủ chất để hình thành đầy đủ lớp vỏ cứng bên ngoài. Bà con cần biết rằng trong quá trình nuôi gà đẻ trứng thì các chất khoáng mà cụ thể là canxi và phosphor là hai chất cần thiết hơn cả. Cả canxi và phosphor đều là thành phần của xương. Bộ xương của gà mái có dự trữ một lượng canxi nhất định. Khi gà không được cung cấp đầy đủ canxi thì lượng canxi dự trữ bị cạn kiệt sẽ làm giảm sản lượng trứng, vỏ trứng mỏng hoặc trứng không có vỏ vôi. Và phosphor cũng vậy. Đối với gà đẻ đang trong giai đoạn sản xuất trứng thì tỷ lệ canxi trên phosphor trong khẩu phần dinh dưỡng sẽ là 12 canxi trên 1 phosphor. Ngoài ra, đối với gà đẻ trứng thì dòng sản phẩm vitamin A, D, E là rất quan trọng và không thể thiếu vì chúng ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động sinh lý bình thường của cơ quan sinh sản của gà. Mỗi loại vitamin đều có một chức năng khác nhau, trong đó vitamin D sẽ giúp trao đổi canxi và phosphor để đảm bảo xương chắc khỏe và có sự phát triển bình thường. Nếu thiếu vitamin D sẽ dẫn đến hiện trạng trứng hình thành không hoàn thiện đầy đủ lớp vỏ cứng, nặng nhất là sẽ dẫn đến hiện tượng gà đẻ trứng non. Và nếu nguyên nhân khiến gà đẻ trứng non là do chế độ dinh dưỡng của gà bị mất cân đối thì bà con cần bổ sung định kỳ thường xuyên khoáng chất cho gà bằng cách cho gà dùng một trong các sản phẩm sau đây. 1. Canximin Orange của Interchemi Hà Lan. 2. Canxibon của công ty VB Pharma. 3. Canfolis của công ty Sao Mai. Ngoài ra, bà con cho gà sử dụng thêm sản phẩm Viton 140 Orange của Interchemi Hà Lan hay AD3E của công ty VB Pharma để bổ sung thêm vitamin A, D, E cho gà. Thứ hai, đó là do nhiệt độ chuồng nuôi không hợp lý. Nhiệt độ rất quan trọng đối với năng suất và chất lượng trứng gà sinh sản. Nếu nhiệt độ thấp sẽ làm cho gà bị lạnh và không muốn ăn, vì thế vỏ trứng sẽ trở nên mỏng hơn. Nếu nhiệt độ cao, gà sẽ bị mất nước, mệt mỏi, kém ăn hoặc bỏ ăn hoàn toàn. Trong mùa nắng nóng, gà đẻ ở những vùng có khí hậu nóng như khí hậu tại miền Bắc, miền Trung và các gia trại chăn nuôi chuồng hở do tiếp xúc với nhiệt độ cao trong thời gian dài sẽ gây phá hủy các chất dinh dưỡng trong cơ thể gà, gây ra sự thay đổi về trao đổi chất, làm cho chức năng tuyến giáp của gà bị suy giảm, từ đó dẫn đến hiện tượng vỏ trứng mềm hay gọi là trứng non. Nhiệt độ tối ưu nhất cho gà đẻ mà chương trình Dr. Vet đưa ra là từ 23 đến 27 độ C. Thứ ba, do gà bị thiếu ánh sáng, mật độ nuôi dày, môi trường chuồng nuôi không thông thoáng. Đây cũng là những yếu tố đóng vai trò rất quan trọng trong việc hình thành chất lượng vỏ trứng của gà đẻ. Gà đẻ cần thời gian chiếu sáng tối thiểu là 12 giờ một ngày để đảm bảo được sản lượng trứng và chất lượng của vỏ trứng. Vào mùa đông, khi độ dài của ngày ngắn thì bà con cần thắp thêm đèn chiếu sáng để đảm bảo được thời gian chiếu sáng cho gà. Bà con có thể lắp đặt bóng đèn LED để cung cấp ánh sáng cho gà sinh sản thay vì sử dụng bóng đèn sợi đốt, vì thực tế đèn LED cung cấp ánh sáng phù hợp hơn với nhu cầu của gà. Thứ tư, do gà đang bị mắc bệnh. Khi gà bị mắc một số bệnh truyền nhiễm như viêm phế quản, cúm gia cầm hay mắc bệnh do ký sinh trùng, hội chứng giảm đẻ sẽ dẫn đến hiện tượng cơ thể bị suy nhược, mệt mỏi, stress, làm ảnh hưởng đến quá trình hình thành vỏ trứng và gây ra hiện tượng đẻ trứng non. Vì vậy, bà con cần chú ý quan sát để sớm phát hiện bệnh và có biện pháp điều trị kịp thời cho gà. Ngoài ra, còn có một số nguyên nhân khác nữa khiến gà đẻ trứng non, đó là do gà mới bắt đầu vào đẻ lứa đầu tiên nên cơ quan sinh sản chưa thực sự ổn định, hoặc do gà mái đã già, cơ quan sinh sản đã bị thoái hóa. Về cách khắc phục hiện tượng gà đẻ trứng non, để khắc phục hiện tượng gà đẻ trứng non, bà con chăn nuôi cần thực hiện tổng hợp các biện pháp như sau. Thứ nhất, bà con cần bổ sung định kỳ, thường xuyên khoáng chất cho gà bằng cách cho gà sử dụng các sản phẩm như phần trên Dr. Vet đã chia sẻ. Thứ hai, bà con cần đảm bảo chuồng trại nuôi gà luôn thông thoáng, mật độ nuôi thích hợp, nhiệt độ và chế độ chiếu sáng hợp lý. Vào mùa nóng ẩm, nếu bà con nuôi theo hình thức nuôi dưới nền thì nên nuôi với mật độ 3 con trên mét vuông, tính chung cho cả đàn trống và mái. Và mùa lạnh,
bà con có thể nuôi với mật độ 4 con trên mét vuông. Thứ ba, bà con cần điều trị loại thải những con gà mái sinh sản ốm yếu, gà mắc bệnh, gà không có khả năng sinh sản hay gà mái già khả năng sinh sản đã kém đi. Thứ tư, bà con cần lưu ý vệ sinh máng ăn, máng uống của gà sạch sẽ để tránh các vi khuẩn, nấm mốc có thể gây bệnh cho gà tồn tại trong đó. Định kỳ hàng tuần, bà con phun thuốc sát trùng toàn bộ khu vực chuồng nuôi bằng các sản phẩm sát trùng có tính an toàn cao. Đó là các sản phẩm sát trùng mà theo khuyến cáo của nhà sản xuất là sử dụng được khi có mặt vật nuôi, có nghĩa là bà con phun thuốc sát trùng nhưng không gây độc cho gà. Bà con có thể sử dụng sản phẩm Deson Super của Interchemi Hà Lan hay Ion Dinacòng của công ty VB Pharma để phun sát trùng cho toàn bộ khu vực chuồng trại chăn nuôi của mình. Quý vị và bà con thân mến, trên đây Dr. Vet đã cùng bà con tìm hiểu về hiện tượng gà đẻ trứng non và cách khắc phục hiện tượng này. Hy vọng những chia sẻ của chúng tôi sẽ giúp ích cho bà con trong quá trình chăn nuôi. Chúc bà con chăn nuôi thành công. Xin chào và hẹn gặp lại bà con trong những tập phát sóng tiếp theo của kênh.